Khi bị nói xấu, hãy giữ tâm thiện để không tạo thêm khổ. Có những lúc, chỉ một câu nói của người khác cũng đủ làm tâm ta nặng suốt cả ngày. Nhất là khi câu nói ấy không đúng. Họ không hiểu hết câu chuyện. Họ không biết mình đã chịu đựng điều gì. Họ chỉ nghe một phía, rồi vội vàng phán xét. Có khi họ nói sau lưng. Có khi họ kể với người khác bằng một giọng rất nhẹ, nhưng lại làm lòng mình đau rất sâu. Ta nghe được, ta biết được, và trong lòng lập tức nổi sóng. Ta muốn đáp trả, ta muốn giải thích, ta muốn hỏi thẳng, tại sao lại nói về tôi như vậy? Ta muốn chứng minh mình không sai. Ta muốn người kia phải hiểu rằng họ đã làm mình tổn thương. Nhưng trong khoảnh khắc ấy, nếu không cẩn thận, chính cơn giận sẽ mượn miệng mình để tạo thêm khổ. Một lời nói trong lúc nóng có thể làm một chuyện nhỏ thành chuyện lớn. Một tin nhắn gửi đi khi lòng đang sân có thể làm mình hối hận nhiều ngày. Một câu đáp trả cho hãi giận có thể khiến tâm mình mất đi sự trong lành mà mình đã cố giữ bấy lâu. Theo tinh thần Phật Pháp, điều quan trọng không phải là thắng người khác bằng lời nói. Điều quan trọng là thắng được cơn sân trong chính mình. Bị nói xấu không dễ chịu. Bị hiểu lầm không nhẹ nhàng. Bị phán xét khi mình chưa được lắng nghe là một nỗi đau rất thật. Nhưng người tu tâm không phải là người không biết đau. Người tu tâm là người biết dừng lại trước khi nỗi đau biến thành lời ác. Biết thở chậm trước khi cơn giận dẫn mình đi quá xa. Biết giữ miệng khi tâm mình chưa đủ bình an. Đêm nay, nếu bạn đang bị một lời nói làm đau, hãy nghe chậm lại. Không phải để chịu thua, không phải để nuốt hết vào lòng, mà để nhìn sâu hơn. Có những điều không cần đáp trả ngay. Có những người không cần mình phải giải thích hết. Có những chuyện càng nói trong lúc nóng, lòng càng rối thêm. Hãy để tâm mình lắng xuống trước. Vì đôi khi, giữ được một lời trong cơn giận là giữ lại rất nhiều bình an cho đời mình. Khi một lời nói xấu làm lòng mình nặng xuống, có những nỗi đau không đến từ chuyện lớn. Nó đến từ một câu nói, một ánh mắt, một lời đồn, một đoạn tin nhắn, một câu ai đó kể lại rằng người kia nói về bạn như thế này. Chỉ vậy thôi, nhưng lòng mình nặng xuống. Ta đang làm việc cũng không yên, đang ăn cũng thấy nghẹn, đang nằm nghỉ cũng không nghỉ được. Câu nói ấy cứ lặp đi lặp lại trong đầu. Họ nghĩ mình là người như vậy sao? Tại sao họ không hỏi mình trước? Tại sao mình sống thật lòng mà vẫn bị nói xấu? Tại sao người ta có thể dễ dàng làm tổn thương mình như vậy? Có những lúc, người nói xấu mình không phải người xa lạ. Đó có thể là một người thân, một đồng nghiệp, một người bạn từng rất gần, một người mình từng tin, một người mình từng đối xử tử tế.
vì vậy mà nỗi đau càng sâu hơn. Nếu là người ngoài, có thể ta còn dễ bỏ qua. Nhưng khi người từng hiểu mình lại nói sai về mình, Tâm rất khó yên. Ta thấy vừa giận, vừa buồn, vừa muốn mắng, vừa muốn khóc, vừa muốn im lặng, vừa muốn nói cho ra lẽ. Trong lòng như có hai tiếng nói. Một tiếng nói rằng phải đáp trả, không thể để họ muốn nói gì thì nói. Một tiếng khác lại rất nhỏ. Đừng vội, lúc này mình đang nóng. Và chính ở khoảnh khắc đó, mình bắt đầu tu. Tu không phải là ngồi thật lâu ở một nơi yên tĩnh. Tu cũng không phải là nói những lời thật cao siêu. Tu có khi chỉ là một giây biết dừng. Khi bàn tay đang muốn bấm gửi một tin nhắn nặng lời. Tu có khi chỉ là một hơi thở trước khi mình nói ra điều làm người khác đau. Tu có khi chỉ là một lần tự nhắc lòng mình đang sân. Đừng để cơn sân nói thay mình. Bị nói xấu là chuyện không ai mong, nhưng cách mình phản ứng lại là nơi mình có thể gieo một nhân mới. Nếu phản ứng bằng sân, đã làm tâm mình thêm cháy. Nếu phản ứng bằng lời ác, ta làm câu chuyện thêm rối. Nếu phản ứng bằng sự tỉnh lại, ta giữ được một phần bình an. Không phải vì người kia đúng, mà vì tâm mình quý hơn một cuộc hơn thua. Vì sao ta đau khi bị nói xấu? Khi bị nói xấu, ta thường nghĩ mình đau vì lời của người kia. Nhưng nhìn sâu hơn, nỗi đau ấy còn đến từ nhiều điều trong tâm mình. Ta đau vì muốn được hiểu. Ai trong đời cũng muốn được nhìn nhận đúng. Mình sống thế nào, mình làm gì, mình chịu đựng ra sao. Mình mong ít nhất người khác đừng nói sai về mình. Nhưng đời không phải lúc nào cũng công bằng như vậy. Có người chỉ nhìn một đoạn rồi tưởng mình biết cả câu chuyện. Có người chỉ nghe một câu rồi vội kết luận về cả một con người. Có người không cần hiểu hết, chỉ cần nói cho nhẹ miệng mình. Và ta đau, không chỉ đau vì bị nói xấu, mà đau vì cảm giác mình không được hiểu. Ta cũng đau vì sợ mình thua. Khi nghe ai đó nói sai về mình, cái tôi trong lòng lập tức muốn đứng dậy. Nó nói, không được yên, im là thua. Không được nhịn, nhịn là họ tưởng mình sai. Không được để người ta lấn tới. Nhưng thật ra, im lặng đúng lúc không phải là thua. Có những lúc im lặng là để quan sát. Có những lúc im lặng là để giữ tâm. Có những lúc im lặng là để đợi khi mình đủ bình tĩnh mới nói một lời không làm mình hối hận. Ta còn đau vì trong lòng vẫn mong người khác phải công bằng. Mình nghĩ mình không hại họ, sao họ lại nói mình? Mình từng giúp họ, sao họ lại đối xử như vậy? Mình đã nhịn nhiều rồi, sao họ vẫn không hiểu? Nhưng nếu nhìn bằng nhân quả đời thường, mỗi người nói ra điều gì thường phản chiếu phần tâm của họ lúc ấy. Người đang nhiều bất an, dễ nói lời làm người khác bất an. Người quen nhìn đời bằng nghi ngờ, dễ gán điều xấu cho người khác. Người chưa biết giữ miệng, dễ để lời nói đi trước trí tuệ. Biết vậy không phải để xem thường họ, cũng không phải để tự cho mình cao hơn. Biết vậy để tâm mình bớt bị kéo đi.
Vì khi ta hiểu rằng lời nói của người khác không phải lúc nào cũng là sự thật về mình, ta sẽ bớt để nó định nghĩa con người mình. Một người nói xấu ta không làm ta thành xấu. Một người hiểu lầm ta không làm sự thật biến mất. Một lời đồn không thể lấy hết giá trị của một người biết sống tử tế. Điều đáng tiếc hơn bị nói xấu không phải là người khác nghĩ sai về mình. Điều đáng tiếc hơn là vì một lời nói xấu, mình đánh mất tâm thiện của chính mình. Đừng để cơn giận mượn miệng mình tạo thêm khổ. Trong tinh thần chánh ngữ, lời nói cần được soi lại trước khi đi ra khỏi miệng. Lời ấy có đúng không? Có cần thiết không? Có đúng lúc không? Có làm tâm mình và người khác bớt khổ hơn không? Không phải lời thật nào cũng nên nói ngay. Không phải lời đúng nào cũng nên nói bằng giọng sân. Không phải mình bị tổn thương thì mình được quyền làm tổn thương lại. Có những lời nói ra rất nhanh, nhưng hậu quả ở lại rất lâu. Một câu mỉa mai, một lời chửi, một đoạn tin nhắn nặng nề, một câu bóc lại chuyện cũ, một lời nói chỉ để người kia đau cho bằng mình. Lúc nói ra có thể ta thấy hả, nhưng sau đó tâm lại mệt. Vì sâu bên trong, tâm thiện của mình biết rằng mình vừa để cơn giận dẫn đi. Sân hận rất khéo. Nó thường đến dưới hình dạng của sự công bằng. Nó nói, bạn phải lên tiếng để bảo vệ mình. Bạn phải nói cho họ biết họ sai. Bạn phải làm họ đau như họ đã làm bạn đau. Nhưng nếu không tỉnh, ta sẽ tưởng mình đang bảo vệ lẽ phải, trong khi thật ra mình đang nuôi thêm lửa trong lòng. Bảo vệ mình là cần thiết. Đặt ranh giới là cần thiết. Nói rõ sự thật cũng có khi rất cần thiết. Nhưng nói trong sân và nói trong tỉnh thức là hai con đường rất khác nhau. Nói trong sân, ta muốn thắng. Nói trong tỉnh thức, ta muốn rõ ràng. Nói trong sân, ta muốn người kia đau. Nói trong tỉnh thức, ta muốn dừng một điều sai mà không tạo thêm vết thương. Nói trong sân, ta để lời mình sắc như dao. Nói trong tỉnh thức, ta để lời mình có giới hạn, có phẩm hạnh, có sự bình tĩnh. Cho nên, khi bị nói xấu, đừng bắt mình phải im mại, nhưng hãy cho mình quyền được chậm lại. Chậm lại để biết mình đang muốn nói vì cần nói, hay vì muốn trả đũa. Mình đang muốn làm rõ sự thật, hay muốn làm người kia mất mặt. Mình đang bảo vệ bình an, hay đang làm lớn thêm cơn sân. Chỉ cần hỏi được như vậy, tâm đã sáng hơn một chút. Và khi tâm sáng hơn, lời nói sẽ bớt làm khổ hơn. Câu chuyện đời thường. Một tin nhắn chưa gửi. Có một người đi làm nhiều năm trong một công ty nhỏ. Người ấy sống khá lặng, không thích tranh giành, không hay kể công. Ai nhờ gì, nếu giúp được thì giúp. Nhưng một ngày, người ấy nghe được rằng có đồng nghiệp nói sau lưng mình. Người kia nói rằng người ấy giả tạo. Trước mặt thì hiền, sau lưng thì tính toán. Làm việc chỉ để lấy lòng cấp trên. Nghe xong, người ấy lặng đi. Cả ngày hôm đó,
làm gì cũng không yên. Trong đầu cứ vang lên câu hỏi: tại sao họ có thể nói mình như vậy? Mình đã làm gì sai? Mình từng giúp họ mà. Tối về, người ấy mở điện thoại, gõ một đoạn tin nhắn rất dài. Trong tin nhắn có đủ mọi điều: trách móc, giải thích, nhắc lại chuyện cũ, và vài câu rất nặng. Gõ xong, ngón tay đã đặt lên nút gửi. Nhưng ngay lúc đó, người ấy dừng lại. Không phải vì hết giận, không phải vì thấy người kia đúng, mà vì chợt nhận ra bây giờ mình đang rất sân. Nếu gửi tin này, có thể mình sẽ hối hận. Người ấy đặt điện thoại xuống, thở một hơi, rồi thêm một hơi, rồi thêm một hơi nữa. Cơn giận vẫn còn, nhưng nó không còn điều khiển bàn tay mạnh như trước. Người ấy tự hỏi, điều mình cần là gì? Mình cần làm người kia đau, hay cần sự việc được rõ ràng? Đêm đó, người ấy không gửi tin nhắn, chỉ viết vào giấy vài dòng: hôm nay mình đau vì bị hiểu sai. Nhưng mình không muốn vì một lời nói xấu mà biến mình thành người nói lời ác. Ngày mai, nếu cần nói, mình sẽ nói bằng một tâm bình tĩnh hơn. Sáng hôm sau, khi lòng đã dịu, người ấy hẹn đồng nghiệp nói chuyện riêng. Không nói trước đám đông, không làm người kia bẽ mặt, không mỉa mai, không lôi kéo thêm ai. Chỉ nói chậm: tôi có nghe một vài điều bạn nói về tôi. Có thể có chuyện bạn chưa hiểu hết. Nếu có điều gì khiến bạn không hài lòng, mình có thể nói trực tiếp với nhau. Tôi không muốn sau lưng nhau lại làm mọi việc nặng thêm. Cuộc nói chuyện ấy không hoàn hảo. Người kia cũng không lập tức nhận sai. Nhưng người ấy bước ra với một tâm nhẹ hơn. Vì ít nhất, mình đã không để cơn giận biến mình thành người mình không muốn trở thành. Đó là tu trong đời thường. Không phải lúc nào cũng mềm yếu, không phải im lặng mãi, mà là biết dừng trước khi nói, biết chọn cách nói, biết giữ phẩm hạnh của mình, ngay cả khi người khác chưa biết giữ lời. Nhân quả đời thường của lời nói. Nếu nhìn bằng nhân quả đời thường, mỗi lời nói đều để lại một dấu vết. Nói lời ác, quan hệ dễ rạn. Nói lời nóng, tâm mình dễ bất an. Nói sau lưng người khác, niềm tin của người nghe cũng dần giảm xuống. Vì hôm nay mình nói xấu một người, ngày mai người nghe có thể tự hỏi, không biết sau lưng mình, người này có nói vậy không? Lời nói không chỉ đi ra ngoài, nó còn quay lại nuôi chính tâm mình. Người hay nói lời cay nghiệt thường khó có một tâm mềm. Người hay gieo nghi ngờ thường sống trong nhiều nghi ngờ. Người hay làm tổn thương bằng lời thường cũng khiến chính lòng mình dần trở nên nặng hơn. Cho nên khi bị nói xấu, đừng vội mong người kia phải chịu điều gì. Đừng nuôi ý nghĩ rằng người làm mình đau nhất định sẽ khổ. Ý nghĩ ấy nghe có vẻ công bằng, nhưng nó lại tiếp tục trói tâm mình vào sân hận. Theo tinh thần tu tâm, điều quan trọng hơn là nhìn lại mình sẽ gieo nhân gì từ chuyện này. Nếu người ta nói xấu, mình có nói xấu lại không? Nếu người ta làm mình đau, mình có lấy nỗi đau đó để làm đau thêm người khác không? Nếu người ta thiếu chánh ngữ,
Mình có vì vậy mà bỏ luôn chánh ngữ của mình không? Đó mới là chỗ cần tu. Một lời người khác nói ra thuộc về sự lựa chọn của họ. Cách mình phản ứng là phần tu của mình. Mình không kiểm soát được hết miệng đời, nhưng mình có thể giữ miệng mình. Mình không ngăn được mọi lời sai về mình, nhưng mình có thể sống sao cho tâm mình không hổ thẹn. Mình không thể bắt ai cũng hiểu mình, nhưng mình có thể tiếp tục sống tử tế, rõ ràng, có giới hạn. Phước không phải điều xa vời. Phước bắt đầu từ cách ta giữ tâm khi bị tổn thương. Phước bắt đầu từ một lần không nói lời ác, dù trong lòng rất muốn. Phước bắt đầu từ một lần biết dừng đúng lúc, trước khi tạo thêm khổ. Tâm sinh lợi, lợi gieo nhân, nhân thành nếp sống, nếp sống tạo phước duyên. Muốn đời nhẹ hơn, hãy bắt đầu từ một tâm thiện, một lời lành và một lần biết dừng đúng lúc. Thực hành khi bị nói xấu. Khi biết mình bị nói xấu, đừng ép mình phải bình an ngay. Bạn là con người. Bạn biết đau, bạn biết buồn, bạn biết giận. Không cần tự trách mình vì đã giận. Điều cần làm không phải là phủ nhận cảm xúc. Điều cần làm là đừng để cảm xúc lái mình đi quá xa. Hãy thử thực hành từng bước nhỏ. Bước 1, dừng lại. Khi nghe một lời làm mình đau, đừng trả lời ngay. Đừng nhắn tin ngay. Đừng đăng một dòng bóng gió lên mạng. Đừng gọi điện trong lúc tim còn đập nhanh. Chỉ cần dừng lại. Có những chuyện chậm một chút là cứu được rất nhiều điều. Bước 2, thở 3 hơi. Hít vào, biết mình đang giận. Thở ra, không để cơn giận mượn miệng mình. Hít vào, biết mình đang đau. Thở ra, cho nỗi đau được có mặt, mà không biến thành lời ác. Hít vào, biết mình còn có thể chọn. Thở ra, chọn không tạo thêm khổ. Bước 3, viết ra điều muốn nói, nhưng chưa gửi. Khi lòng đang đầy, viết ra có thể giúp tâm nhẹ hơn. Nhưng viết ra không có nghĩa là gửi đi. Có những câu chỉ nên nằm trên giấy, vì nó giúp mình xả bớt lửa, nhưng không đốt thêm một mối quan hệ. Bước 4, hỏi lại chính mình. Mình cần nói chuyện này không? Nếu cần, mình nên nói với ai? Nói lúc nào thì tâm mình đủ bình tĩnh? Nói thế nào để rõ ràng mà không ác? Nếu im lặng, mình im vì trí tuệ hay vì sợ hãi? Câu hỏi cuối rất quan trọng. Vì im lặng đúng lúc là trí tuệ, nhưng im lặng vì sợ rồi ôm oán trong lòng thì tâm vẫn khổ. Có khi mình cần nói, nhưng hãy nói bằng tâm đã dịu. Có khi mình cần đặt ranh giới, nhưng hãy đặt ranh giới mà không nuôi thù hận. Có khi mình cần rời khỏi một mối quan hệ độc hại, nhưng hãy rời đi với sự sáng suốt, không phải với lời nguyền rủa trong lòng. Bước 5, trở về với đời sống của mình. Sau khi đã làm điều cần làm, đừng tiếp tục sống trong lời nói của người khác. Đừng cứ mở lại câu chuyện cũ. Đừng cứ tưởng tượng họ đang nói gì thêm. Đừng tự làm mình đau lần thứ 2, thứ 3, thứ 10 bằng một câu chuyện đã qua. Hãy trở về với bữa cơm, với ly nước ấm, với công việc cần làm,
với người còn thương mình. Với hơi thở đang có mặt, miệng đời có thể ồn, nhưng tâm mình không nhất thiết phải ồn theo. Giữ tâm thiện không có nghĩa là để ai cũng làm mình đâu. Có người nghe đến chữ nhịn liền nghĩ rằng phải chịu đựng. Không phải vậy. Sống hiền không có nghĩa là để người khác làm tổn thương mình mãi. Từ bi không phải là để ai muốn nói gì cũng được. Nhẫn nhịn không phải là nuốt hết mọi uất ức. Buông sân không phải là bỏ mặc sự thật. Giữ tâm thiện là không nuôi ác ý, nhưng vẫn có thể nói rõ, vẫn có thể đặt giới hạn, vẫn có thể rời xa điều làm mình tổn thương lặp lại. Nếu một người liên tục nói xấu bạn, bạn có thể bớt chia sẻ chuyện riêng với họ. Nếu một môi trường chỉ toàn thị phi, bạn có thể giữ khoảng cách. Nếu một mối quan hệ khiến bạn luôn phải giải thích, luôn phải chứng minh, luôn phải chịu lời cay nghiệt, bạn có thể lùi lại để bảo vệ tâm mình. Lùi lại không phải là hận. Lùi lại đôi khi là trí tuệ. Không phải ai cũng đủ duyên để hiểu mình. Không phải ai cũng cần biết hết lòng mình. Không phải mối quan hệ nào cũng nên giữ bằng cách làm mình kiệt sức. Người tu tâm không phải là người để người khác bước lên lòng mình. Người tu tâm là người biết sống hiền, nhưng không mù quáng. Biết thương người, nhưng cũng biết thương mình. Biết không trả đũa, nhưng cũng không để điều sai tiếp tục lặp lại. Biết giữ tâm thiện, nhưng không đánh mất sự rõ ràng. Đó là từ bi có trí tuệ. Một lời nói nhẹ nhưng rõ. Có thể là tôi không muốn chuyện của mình bị nói sau lưng. Nếu có điều gì chưa rõ, mình có thể nói trực tiếp. Hoặc tôi nghe được điều đó và tôi thấy buồn. Tôi mong sau này chúng ta nói với nhau thẳng thắn hơn. Hoặc chỉ đơn giản, tôi không muốn tiếp tục câu chuyện này khi cả hai đang nóng. Khi bình tĩnh hơn, mình nói sau. Không cần gay gắt, không cần làm lớn, không cần dùng lời sắc để chứng minh mình mạnh. Có những ranh giới được đặt bằng giọng rất nhẹ, nhưng bên trong là một tâm rất vững. Đêm nay, hãy buông một lời hơn thua. Nếu hôm nay bạn bị nói xấu và lòng vẫn còn đau, hãy đặt tay lên ngực một chút. Thở chậm lại. Bạn không cần giả vờ rằng mình không buồn. Bạn không cần ép mình phải tha thứ ngay. Bạn không cần tỏ ra mạnh mẽ trong từng giây. Chỉ cần đừng tự làm mình đau thêm bằng cách nghĩ đi nghĩ lại một câu nói. Một câu người khác nói ra đã làm bạn đau một lần. Đừng để tâm mình lặp lại câu ấy để làm mình đau thêm nhiều lần nữa. Hãy tự nhắc mình đang đau, nhưng mình không muốn vì nỗi đau này mà đánh mất tâm thiện. Mình đang giận, nhưng mình không để cơn giận quyết định lời nói của mình. Mình bị hiểu lầm, nhưng sự thật về mình không nằm hết trong miệng người khác. Có thể ngày mai bạn sẽ cần nói rõ. Có thể bạn sẽ cần đặt một ranh giới. Có thể bạn sẽ cần bước ra khỏi một nhóm người nhiều thị phi. Nhưng đêm nay, trước khi ngủ, hãy để tâm nghĩ một chút. Không cần giải quyết hết. Không cần thắng ai. Không cần chứng minh với cả thế giới. Chỉ cần giữ một điều: đừng để lời không lành của người khác
làm mình đánh mất lời lành của chính mình. Đừng để tâm bất an của người khác kéo tâm mình vào bất an. Đừng để một chuyện chưa đẹp làm mình quên rằng mình vẫn có thể sống đẹp. Có thể rồi sẽ có người hiểu bạn qua cách bạn sống. Người thật sự thương bạn thường sẽ cảm nhận được sự chân thành ấy. Và chính bạn cũng sẽ biết rằng mình đã đi qua một cơn giận mà không gieo thêm một nhân khổ. Đó đã là một điều rất quý. Bị nói xấu là điều không dễ chịu. Bị hiểu lầm là điều rất đau. Nhưng trong mọi chuyện xảy đến, ta vẫn còn một nơi để quay về. Đó là tâm mình. Người khác có thể nói sai về ta, nhưng ta đừng vì vậy mà trống sai với chính mình. Người khác có thể thiếu chánh ngữ, nhưng ta đừng vì vậy mà bỏ mất lời lành. Người khác có thể gieo thị phi, nhưng ta có thể chọn không gieo thêm sân hận. Không phải im lặng là thua. Có khi im lặng là cách giữ tâm khỏi một cuộc tranh cãi vô ích. Không phải nhịn là yếu. Có khi nhịn là sức mạnh của một người không muốn cơn giận dẫn đường. Không phải buông là bỏ mặc. Có khi buông là không tiếp tục để một lời nói xấu chiếm hết đời sống của mình. Đêm nay, nếu lòng còn nặng, hãy buông một chút thôi. Buông một câu hên thua. Buông một ý muốn đáp trả ngay. Buông một lần tự làm mình đau vì lời người khác. Thở vào, biết mình đang còn sống. Thở ra, cho phép tâm được nghỉ. Ngày mai, nếu cần nói, hãy nói bằng một tâm đã chịu. Ngày mai, nếu cần đi, hãy đi bằng một lòng không oán. Ngày mai, nếu cần đặt ranh giới, hãy đặt bằng sự rõ ràng và bình tĩnh. Còn đêm nay, hãy giữ lại cho mình một khoảng bình an. Giữ được miệng lúc giận là một cách giữ lại phước lành trong cách mình sống. Tâm tốt, lời lành, đời nhẹ hơn. Nguyện cho những ai đang bị lời nói làm tổn thương tìm lại được một khoảng bình an trong lòng. Nguyện cho ta biết dừng trước một lời nóng, biết thở trước một cơn sân, biết nói khi tâm đã dịu, và biết im lặng khi lời nói chỉ làm khổ thêm. Người khác có thể chưa hiểu mình, nhưng mình đừng vì vậy mà đánh mất tâm thiện. Đêm nay, nếu chưa buông được hết cũng không sao. Buông một lời hơn thua thôi. Giữ một lời lành thôi. Thở một hơi cho thật hiền thôi. Tâm đã nhẹ đi một phần. Tâm tốt, lời lành, đời nhẹ hơn.